truyền tình ở trên làng mình lứa sông trong hào hứng. Hôm nay có anh trai làng đón cô dâu về trọn tình phu thê. Người khen người ngó người mê, trai tài gái sắc đẹp tình lứa đôi. Hôm nay xóm mình đông vui, bìa thư ao mới cập kê đi mừng vui. Hôm nay có đôi mẹ hiền nắm tay dịu dàng với hai cha già quý. Dù quỳ pháo hoa rộn ràng, múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân. Này cô Tư, anh Tám làng trên, sao cô để ảnh đợi mình quá lâu? Hôm nay chúng mình gặp nhau, tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết ly. Là vui ta vẫn lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau ta kết duyên bền lâu. Là vui đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì. Nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình, mà kính thưa hai họ, tôi được sự cho phép thì xin đại diện nhà họ Trai, rồi cũng đến giờ xin phép làm lễ ha. Mình chỉ trình cổ quyền thôi, bị gì bên lễ bên gái đã mình làm xong hết trơn rồi, vậy thôi ha. Lấy thằng thầy, cái này trước lúc trước thì mình lên đèn trước, thế sau mình mới thắp nhang mình cúng cổ quyền. Có để trái cây, bánh ngọt rồi, có đầy đủ không? Dạ.
bữa nay là ngày làm tháng tốt, bây giờ quý với buổi có gả có cưới dâu rồi mà cưới vợ chồng tỷ này, bây giờ là cũng như nội ngoại hai bên này đến đây phù hộ độ cho hai đứa hai cháu trăm năm hạnh phúc. Rồi hai đứa. Rồi. Rồi hai đứa thì trao nhẫn cưới gì đó. Ta mở hộp cho em đi, mở hộp. Mở hộp với cái nhẫn nha. Rồi, lấy nhẫn nha. Đúng rồi, đem đi vô đi. Thôi, cứ để cái gì em rồi. Rồi, hai đứa đi trước nè. Rồi. Rồi, cứ đem đi vô ơi. Cứ đâu để tay lên để cái tay lên bông á. Đó, đúng rồi. Rồi, má nghe nha, chú vô ơi, chú tư ạ, hai ba. Rồi, hai vợ chồng nhìn nhau cái đi nè, đó, nhìn nhau thôi, rồi, ok. Rồi, xong. Rồi, rồi để cái tay lên bố bông á, để cái tay lên bố bông đi. Rồi, ok, rồi, cô dâu nhìn vô, đúng rồi, nhìn thẳng qua máy chụp hình nè. À, nhìn máy nè, à, chú để, cô dâu chú để xích lại, xách lại nhìn xíu nghe nè, rồi. Rồi, có hai ly nha. Rồi mời đi, mời đi. Rồi, đúng rồi. Rồi, cô chú rể mời mẹ, mời mẹ. Rồi, cô, rồi, cô chú ơi. Nhìn qua máy chụp hình cho con nha. Giữ ly nhìn máy cho con nè. Rồi, 2 3. Từ từ cô dâu ơi. Rồi, chị tư cô dâu ơi, nhìn máy em ạ. Dạ rồi ạ. Uống luôn hả? Uống uống chứ. Uống kia. Không uống thì được. Uống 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 đi. Uống rồi cha mẹ có lời chúc gì gửi cho cô dâu chú rể chúc chung con luôn nha. Thầy nói mình nói đi. Chồng nói chồng nghe. Con mời hai con nha. Rồi có lời chúc gì cô dâu chú rể thì nói lớn lớn lên con nha. Gì vậy? Cô, cái này cô. Hồi nãy rồi, cái cái gì gì? Không đâu cô. Đi gặp đi. Một hồi nói anh Dương sao mà giải hòa hiện giờ. Rồi giữ ly nè, giữ ly nhìn máy nha con ạ. À. Rồi cô dâu rể ơi, nhìn máy à. Ai ba. Uống đi. Uống đi cô. Chú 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 chú. Uống rồi mấy chú. Uống rồi. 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 Tư này ổn tả. Rồi chúc cho chị mời hai đứa thương nhau là thương nhau rồi chứ. Rồi hai cô đứng lại con tấm hình chúng ta chú rể luôn nha. Rồi cô chú rể ơi nhìn má nè. Rồi cô tư cô dâu ơi. Dạ rồi. Chị chúc cho hai đứa thương nhau hạnh phúc. Cảm ơn. Dạ rồi. Không vô ngồi hả? Rồi giữ ly giùm em à, giữ ly giùm em à, nhìn má giùm em à. Rồi 2, 3, cô dâu ơi, chú rể ơi. Rồi chú rể mời rượu luôn nè. Uống không vậy? Dạ có chứ. Uống hỉ mà uống. Rồi có lời chúc gì cho cô dâu chú rể nói luôn nha. Cảm ơn chị. Rồi chú ai sao chúc ta đi. Nãy giờ rồi chúc hình. Chị ai sao chúc đi. Rồi nhìn máy à, 2, 3 nè, 2, 3. Rồi bỏ phong bì xuống sát lại cho hai chúc hình luôn ạ. Rồi sát lại nha, sát lại nha. Đúng rồi đó con, cười vậy đẹp đó con. Rồi chú nha, giữ cho em nha. Rồi 2, 3. Chú để xích qua đây xíu đi mà xích qua. Dạ rồi á. Rồi cô dâu mời mẹ trước. Rồi chú để mời ba. Rồi con mời cô chú uống ly rượu. Xong rồi chúc cho cô dâu chú rể nha. Rồi rút tay lại đi anh đây. Đưa nó mới ngồi lại. Chồng bông quên đó rồi, quên chồng bông bây giờ nè. Rồi cô chú ơi giữ ly giùm con nè, giữ ly giùm con tấm hình nha. Rồi giữ ly giùm con nè, cô dâu tùy tư nha mẹ. Dạ rồi á. À, ba mẹ chúc cho hai đứa sống trăm năm hạnh phúc. Cảm ơn. Rồi, còn còn mấy mấy đứa em có chụp không? Chụp nha. Đúng rồi, cười tươi nha. Bé sao có tiền con? Bé sao buồn quá vậy? Bé chị hai. Hai chị hai. Thì em đại diện chúc hai cho năm hạnh phúc. Ngủ thành công trong công việc con đường hai chọn.
ôm hai cái nè, ôm hai cái nè. Rồi mọi người vỗ tay giùm con luôn nha. Tụi ta đi. Đó. Một, hai, ba. Rồi để cho cô dâu mời cho ba chồng luôn. Cứ cầm bó bông đi không sao đâu cô dâu. Mời hai cầm hai mà hai tay mà. Rồi con mời hai ông xui cụm ly nha giùm con, nhìn ra máy chụp hình giùm con luôn. Rồi hai bác ra nhìn máy giùm con. Dạ, nhìn máy chụp hình chụp hình chụp hình. Dạ rồi. Bắt chai lùi em xíu che. Rồi thấp thôi, thấp thôi. Bắt chụp lên. Cái này đó, nó vuông. Bắt xa lắm. Đổi tay đi để cho nó thuận. Đó, tay kia còn ôm eo được nữa. Cái ra xúc vô xíu giùm con được không ạ? Xúc vô cô dâu xíu giùm con được không ạ? Rồi. Dạ rồi, nhìn máy ạ. 2 3 rồi. Thôi chú ơi nhìn máy con ạ, nhìn máy ạ, nhìn đây ạ. 2 3. Dạ rồi. Rồi, ngoài hàng xuống uống. Kẹo quá. Đưa rượu mà đưa đi. Tại nãy tại nó rớt đủ ít quá. Đây rồi. Rồi con cười coi. Cho ba. Cười coi. Rồi cả nhà nhìn máy con nha, nhìn máy con ạ. Rồi 2 3 nè, 2 3. Rồi. Tay đi kìa. Tay đi. Rồi, trả tiền đó đi. Rồi. Bây giờ vợ mà like lại sao? Là thích đó, like thích luôn á hả? Về bắn tim luôn đi. Đó, bắn tim á. Like cái là thùng bia đó chú. Thì vẫn chiều mình nè. Mà là
not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live for love, you will have it hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Love is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live alive, so beautiful in white. Vương Quốc xin được hân hạnh được chào đón toàn thể quý vị quan khách đã cùng tới tham dự vào một sự kiện đầy niềm vui và ý nghĩa của chú rể Văn Tỷ và cô dâu Thu Thảo. Đầu tiên cho phép Ngọc Tú xin được thay lời cho những người thực hiện chương trình. Xin được phép gửi đến toàn thể quý vị quan khách, những người bà con thân bằng quý thuộc cũng như tất cả bạn bè thân hữu gần xa của cô dâu và chú rể lời đón chào trân trọng cùng lời tri ân chân thành nhất. Kính thưa quý vị, người ta vẫn thường nói rằng đám cưới là một ngày nhưng hôn nhân là một đời. Nhiều người trong số quý vị đã ngồi đây đã lập gia đình và chúng ta vẫn còn nhớ như in những khoảnh khắc mà chúng ta được khoác lên mình bộ áo cưới. Vậy thì bộ áo cưới đó nói lên điều gì? Nó có phải chỉ đơn giản là để đẹp hay không? Chúng tôi tin rằng ở quý vị câu trả lời còn hơn thế nữa. Thưa với tất cả quý vị, bộ áo cưới đó nói lên trách nhiệm của một người đã sẵn sàng nắm tay người kia, băng qua những dấu mốc của thời gian, vượt qua tất cả những hỉ nộ ái ố của cuộc đời này. Nó nói lên trách nhiệm của một người đã sẵn sàng thay đổi bên trong vì người kia. Và ngày hôm nay, ngày lành tháng tốt, và hôm nay hai bạn đã quyết định nắm chặt tay nhau xây dựng một mái ấm gia đình với rất nhiều điều hạnh phúc. Quý vị, chúng ta có thể dành những tràng pháo tay đầu tiên thật nồng nhiệt để chúng ta cùng chúc mừng hạnh phúc cho chú rể Văn Tỷ và cô dâu Thu Thảo được không ạ? Sự diện của hai nhân vật chính Văn Tỷ và Thu Thảo. Và giờ đây trên sân khấu là sự diễn rất là đẹp đôi của hai nhân vật chính. Thưa quý vị, những người đã luôn được quý vị chúng ta yêu mến và không ai khác, họ cũng chính là những người cho quý vị chúng ta lý do để có mặt tại đây ngày hôm nay. Và chúng tôi tin chắc chắn rằng hạnh phúc của họ ngày hôm nay sẽ càng trở nên trọn vẹn và đông đầy hơn rất nhiều khi có sự diễn của hai bên gia đình. Và trong lúc này đây, cho phép chúng tôi sẽ được trân trọng giới thiệu thành phần đại diện hai bên gia đình. Xin được trân trọng giới thiệu về phía họ nhà trai, trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu ông Nguyễn Văn Quý cùng với bà Thái Thị Mũi là bạc song thân của chú rể Văn Tỷ cùng tiến về sân khấu. Và về phía họ nhà gái, xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông Tân Văn Hải cùng với bà Trần Thị Hoa là bạc song thân của cô dâu Thu Thảo. Một tràng pháo tay tiếp tục thật lớn và thật nồng nhiệt, chúng ta long trọng đón chào đại diện hai bên gia đình. Thưa
vị và trên sân khấu ngay lúc này đây đang là sự hiện diện đầy trang trọng của hai bên gia đình và hai nhân vật chính đẹp nhất ngày hôm nay, đó chính là chú rể Văn Tỷ và cô dâu Thu Thảo. Ngay bây giờ cho phép gia đình hai họ cùng với cô dâu và chú rể xin được cúi đầu chào ra mắt đến tất cả quý vị quan khách ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa với tất cả quý vị, và ngày hôm nay gia đình hai họ cùng với cô dâu và chú rể rất vui và vinh dự khi được chào đón tất cả quý vị quan khách đã cùng tới tham dự ngày vui trọng đại của hai con của mình, đó chính là Văn Tỷ và Thu Thảo. Và rất mong là quý vị bên dưới chúng ta dùng tiền xong và trong lúc tiếp đãi và phục vụ nếu có điều chi sai sót, rất mong bên dưới quý vị chúng ta sẽ hết sức thông cảm và lượng thứ bỏ qua cho đại diện hai bên gia đình cùng với chú rể Văn Tỷ và cô dâu Thu Thảo. Một lần nữa xin được thay lời cho hai bên gia đình cùng với cô dâu và chú rể xin được trân trọng cảm ơn quý vị và chúc quý vị chúng ta có một buổi tiệc chiều thật ngon miệng. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn quý vị rất là nhiều. Và ngay bây giờ không để quý vị chờ đợi thêm lâu nữa, xin mời quý vị chúng ta một lần nữa hãy cùng hướng ánh nhìn của mình trở về sân khấu và hãy dành cho cô dâu và chú rể của chúng ta những giây phút thật lắng động trên sân khấu qua nghi thức rất rượu xa manh. Xin được phép mời chú rể Văn Tỷ và cô dâu Thu Thảo sẽ cùng nhau tiến về phía tháp rượu. Xin mời hai thông gia sẽ cùng về phía bên tay trái sân khấu chờ đợi. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live for love, you will have it hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in, with all my heart. Sẽ có thêm tình duyên mới, và lý sự cho môi sẽ là dây tơ hồng gắn bó với nhau đến trọn đời. Và ngay bây giờ để cùng chúc mừng cho đại diện hai bên gia đình cùng với chú rể Văn Tỷ và cô dâu Thu Thảo, đồng tú sẽ được mời toàn thể quý vị quan khách bên dưới. Chúng ta hãy cùng rót đầy ly bia với các bạn. Bắt đầu! 1, 2, 3! Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah. When she falls in love, we'll let her go. And I won't be down the aisle. She looks so beautiful in white. Bao năm bên nhau. Không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau, ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng, sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo có em
linh tay vượt hát nâu lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh nhiệt nhiệt làm dâu linh tay mà em quá anh rồi em không nói anh em làm sao. Anh là trai đi đường em là dâu hiền ngoan hai ta sống bên nhau vượt hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm thương thì nói là thương là em nói nghe đây em thương anh lắm lo mình ơi. Cưới hồng chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à, gặp đã là duyên thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Yêu em ba chưa dễ ẹt ai nói mà không được như anh nè lấy anh hông chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng này là nhẫn cưới gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối tên chúng mình có cả ngày thành đôi cổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chờ làm gì chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình xinh quá thì có em lò đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên xóm dưới vui mừng ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung vì là vì bên anh mừng tháng băng qua cánh đồng xanh đồng xanh nhấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mới. Em sẽ theo anh vì làm dâu miền Tây quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây mà em coi anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai biết nhường em là dâu hiền ngoan hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, hôm nay là ngày vui của con cho nên là cô chú dành ít thời gian đến dự gia đình của con không biết nói gì hơn ngoài hai từ cảm ơn. Dạ bài hát con được ca xin bài hát phụ tên Tình Phu Thê. Dù cuộc sống mấy đây vất vả bao nhiêu trọn đời tình nghĩa phu thê đến hàng đời tình vợ như chưa. Cảm ơn ta thương anh hơn chung này chỉ dành cho tình thương đó là tình phu thê cả đời đời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chung đây chỉ dành cho tình thương đó là tình phú thế cả cuộc đời không thay. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thank you.
Thank you.
người anh thương cố chấp hay xui hơn mình em thôi khi anh nghe môi cười cả cuộc đời bên cạnh em mãi thôi dù buồn vui chân tay hay sang sầu. Rồi một ngày ngày anh quên đi chính mình là chỉ nhớ anh mong đi mà thôi. Nếu như em đêm gió mong không tâm mình là khi anh cũng muốn em lo lắng gì. Đường về nhà một mình em quên lối đi, mình lo sâu soi sáng trên con đường em. Nếu như em đêm gió mong cô đơn hơn thì trong đêm trong giấc mơ ấm lạnh người anh thương cố chấp ai xấu ai hơn. Đêm thôi khi nghe nghe môi cười có cuộc đời bên cạnh em mãi thôi dù buồn vui chẳng cây hay sang sầu. Người anh thương có chấp hay dối hơn bảo vệ em chờ kia suốt cuộc đời có ân tình trao tặng em mãi thôi là yêu thương chẳng phải số kiếp này. Từ về nhà một mình em quên lối đi, quên lối sau soi sáng trên con đường em. Nếu như em đêm gió mong cô đơn hơn thì trong đêm trong giấc mơ ôm lấy người anh thương cố chấp hay dối hơn bao quê hỏi khi nghe nghe môi cười cả cuộc đời bên cạnh anh mãi thôi dù buồn vui chẳng tay hay sang sầu. Người anh thương cố chấp hay dối về em cho nghe xuống cuộc đời ta ân tình trao tặng em mãi thôi là yêu thương chẳng phải số kiếp này. Người anh thương có chấp hay dối hơn mình đêm thôi khi anh nghe môi cười ta cuộc đời bên cạnh anh mãi thôi dù buồn vui chẳng tay hay sang sầu.